con trai của Phùng Thiệu Phong đã mang lại nhiều niềm vui lớn cho anh và Triệu Lệ Dĩnh. Bạn có thể tưởng tượng được không? Một đứa trẻ 6 tuổi, với những nét vẽ ngây thơ, đã vẽ nên một bản đồ quy hoạch thành phố hoàn chỉnh. Cậu bé không chỉ phác họa chính xác cầu Lư Phủ ở Thượng Hải mà còn đánh dấu cả tuyến đường đi làm của cha mình bằng những mũi tên và đường chấm nổi bật. Tuyến đường này bắt đầu từ nhà họ, đi qua vài dãy phố và cuối cùng đến một nơi được mô tả với những tòa nhà cao tầng. Vào ngày 15 tháng 1 năm 2026, Triệu Lệ Dĩnh đã chia sẻ tác phẩm nghệ thuật do con trai mình vẽ lên mạng xã hội. Ngay lập tức, chi tiết này đã chạm đến trái tim của vô số cư dân mạng. Đây không chỉ là một bức vẽ nguệch ngoạc của một đứa trẻ, nó giống như một kho lưu trữ tuổi thơ về tình yêu thương và trật tự. Bức vẽ này khéo léo liên kết với bộ phim truyền hình nổi tiếng lúc bấy giờ của Triệu Lệ Dĩnh, Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn. Trong phim, cô vào vai Lý Khâu, một cán bộ cơ sở, người cầm bản đồ quy hoạch dẫn dắt nông dân xây dựng thành phố trên bãi bùn. Bài đăng của Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng trở thành chủ đề thịnh hành chỉ trong vài giờ, thu hút lượng xem khổng lồ, nhưng sau đó cô đã xóa bài đăng. Lý do thực ra khá đơn giản, đối mặt với những cáo buộc từ bên ngoài rằng cô đang lợi dụng con trai để quảng bá cho bộ phim mới, thậm chí cả những nỗ lực tìm ra địa chỉ nhà của cô thông qua các manh mối trong video, việc bảo vệ con trai trở thành phản ứng đầu tiên của một người mẹ. Quay trở lại ngày 23 tháng 4 năm 2021, khi công ty quản lý của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đưa ra một tuyên bố ly hôn ngắn gọn. Lý do rất đơn giản, do bận rộn công việc dẫn đến thời gian dài xa cách, họ đã chọn cách chia tay trong hòa bình và sẽ cùng nhau nuôi dạy con trai. Không có tranh cãi, không có cáo buộc lẫn nhau, thông tin rất ngắn gọn và dứt khoát, như thể chưa từng có tình yêu hay thù hận giữa họ. Vào thời điểm đó, con trai của họ, Tương Hương, mới chỉ 2 tuổi. Gần 5 năm đã trôi qua, cậu bé từng được cha yêu thương hết mực và lo sợ bị tráo đổi khi mới sinh ở bệnh viện, giờ đã đeo cặp sách và bước vào trường tiểu học. Cặp đôi cũ từ lâu đã bắt đầu những quỹ đạo cuộc sống hoàn toàn khác nhau. Sau ly hôn, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh dường như tăng tốc chóng mặt. Cô nhanh chóng rời bỏ vùng an toàn của những bộ phim tình cảm cổ trang và dấn thân vào những đề tài hiện thực. Năm 2022, cô giành giải Kim Ưng nữ diễn viên chính xuất sắc nhất cho vai diễn Su Bansia trong Gió thổi nửa mùa hè. Năm 2023, vai diễn Hà Hành Phủ trong Hạnh phúc vạn nhạc mang về cho cô giải Phi Thiên nữ diễn viên xuất sắc. Đầu năm 2026, vai diễn chính của cô trong Thị trấn nhỏ đại sự được phát sóng đồng thời trên CCTV8 và Tencent Video, nhanh chóng thu hút lượng người xem khổng lồ. Kể từ khi phát sóng vào ngày 10 tháng 1, chương trình đã đạt tỷ lệ người xem vượt quá 3% chỉ trong vòng 20 phút, với tỷ lệ người xem trực tiếp cao nhất là 3,29% trên Kuyun và điểm phổ biến vượt quá 25.000 trên Tencent Video. Đến cuối tháng 1, tổng lượt xem hiệu quả trên toàn mạng đã vượt quá 600 triệu. Trong phim, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện không trang điểm, cắt tóc ngắn và tăng 3 kg, hoàn toàn hóa thân thành Lý Khâu, một nữ cán bộ thế hệ 1980 có gốc rễ sâu sắc trong xã hội và nắm giữ bản kế hoạch cho tương lai. Ngoài đời, cô sống ở Thượng Hải, thuận tiện cho việc thăm con bất cứ lúc nào. Khi được chụp ảnh đưa con đến sở thú, cô quỳ xuống và chỉ vào những bông hoa tulip, nói với con trai, đây là những bông hoa kỳ diệu do tiên nữ mùa xuân tạo ra. Mặt khác, Phùng Thiệu Phong lại thể hiện một hình ảnh khác. Anh đã giảm đáng kể các lần xuất hiện trước công chúng, từ chối nhiều chương trình giải trí và hoạt động thương mại. Các tay săn ảnh chủ yếu bắt gặp anh ở cổng trường tiểu học ở Thượng Hải, bất kể mưa nắng, đưa đón con trai. Vào ngày 4 tháng 9 năm 2025, ngày con trai họ bắt đầu đi học, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong được nhìn thấy cùng nhau lần đầu tiên kể từ khi ly hôn. Cả hai đều đeo khẩu trang và lặng lẽ cùng con trai tham gia quá trình đăng ký nhập học.
Phùng Thiệu Phong cúi xuống cẩn thận chỉnh lại dây đeo ba lô bị lỏng của con, trong khi Triệu Lệ Dĩnh giúp con hạ vành mũ xuống. Dù họ không nói nhiều, nhưng sự thấu hiểu giữa họ là không lay truyền. Sau đó, tại ngày hội thể thao phụ huynh học sinh của trường, Phùng Thiệu Phong được chụp ảnh đang quỳ một gối, để con trai mệt mỏi ngồi trên lòng mình nghỉ ngơi. Vị tử chín hào hoa trong cung điện, giờ đây chỉ là một người cha bình thường với ánh mắt đầy quan tâm và đôi bàn tay ấm áp, dịu dàng. Sự thay đổi này không phải là ngẫu nhiên. Trở lại tháng 4 năm 2025, Phùng Thiệu Phong đã một mình đưa con trai bị sốt đến bệnh viện Nhi Đồng Thượng Hải. Anh tự mình lo liệu mọi thủ tục, bao gồm đăng ký, xếp hàng và cùng con đi xét nghiệm máu. Theo nguồn tin, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong dùng chung lịch trên điện thoại, đánh dấu tất cả các sự kiện quan trọng của con, chẳng hạn như tiêm chủng, họp phụ huynh giáo viên và các hoạt động ở trường. Họ đã thiết lập một mô hình nuôi dạy con cố định. Trong suốt học kỳ, Phùng Thiệu Phong sống gần trường hơn, chịu trách nhiệm chính về việc chăm sóc và đưa đón hàng ngày, trong khi Triệu Lệ Dĩnh dành nhiều thời gian cho con trong những kỳ nghỉ quay phim. Kỳ nghỉ hè và kỳ nghỉ đông được phân bổ theo thỏa thuận chung, đảm bảo luôn có một phụ huynh ở bên con. Họ thậm chí còn thiết lập một chuỗi phản ứng khẩn cấp khi con bị ốm. Khi con đột nhiên sốt cao, Phùng Thiệu Phong sẽ đưa con đến bệnh viện, Triệu Lệ Dĩnh sẽ vội vã đến đó với sách tranh để an ủi con, và sau khi điều trị, đứa trẻ sẽ về nhà với mẹ, trong khi người cha lặng lẽ rời đi. Đó giống như một sự chuyển giao được diễn tập tỉ mỉ. Phong cách nuôi dạy con hợp tác cao độ này được phản ánh trực tiếp qua con cái của họ. Cuối năm 2025, một video đường phố dài 15 giây đã đưa Phùng Thiệu Phong trở lại tâm điểm chú ý. Trong video, anh đang đi bộ tay trong tay với con trai. Nhìn thấy một vài rào chắn phản quang bị gió thổi lệch, con trai anh buông tay bố, chạy đến và cẩn thận chỉnh lại từng rào chắn. Cảnh tượng này là minh chứng cho trách nhiệm và hé lộ mối liên kết tình cảm mong manh giữa cha và con. Thực tế, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong có sự đồng thuận sâu sắc về triết lý giáo dục. Phùng Thiệu Phong từng đề cập trong một cuộc phỏng vấn rằng ông hy vọng con trai mình sẽ trở nên có trách nhiệm, thay vì giảng giải. Ông khuyến khích con trai tự mình trải nghiệm và chịu trách nhiệm, chẳng hạn như giúp con vượt qua những khó khăn. Ông hy vọng con trai sẽ hiểu được sức nặng của trách nhiệm trong những giới hạn an toàn. Cách tiếp cận của Triệu Lệ Dĩnh giống như một người bạn, tôn trọng những ý tưởng giàu trí tưởng tượng của con trai, giữ sự nghiêm khắc cho riêng mình và dành sự dịu dàng cho con. Bà đã thẳng thừng bác bỏ hình ảnh, bà mẹ hổ, từng nói, tôi thà con tôi hạnh phúc và khỏe mạnh còn hơn là lặp lại những khó khăn của tôi. Sự phân công lao động này một người đặt ra quy tắc và người kia cung cấp sự hỗ trợ về mặt tinh thần là một ví dụ điển hình về sự hợp tác nuôi dạy con cái giữa các cặp vợ chồng đã ly hôn. Tất cả sự tận tâm và hợp tác thầm lặng này được tập trung trong bức tranh từ tháng 1 năm 2026. Những đường nét đầy màu sắc của đứa trẻ không chỉ miêu tả thành phố tưởng tượng của cậu mà còn phản ánh chân thực thế giới nội tâm của cậu. Mọi thứ ở đó đều ngăn nắp, đường phố thông thoáng và việc cha anh đi làm hàng ngày hiện rõ mồn một. Cảm giác an toàn sâu sắc là điều anh có thể cảm nhận rõ ràng. Anh biết cha mình ở đâu, mẹ mình ở đâu, và bản thân anh là trung tâm của tình yêu thương mà cha mẹ dành cho nhau. Bức tranh đã gây ra cuộc tranh luận sôi nổi chính vì nó thách thức quan niệm truyền thống bằng cách phá vỡ định kiến cũ rằng ly hôn đồng nghĩa với gia đình tan vỡ. Nó cho công chúng thấy rằng trẻ em từ gia đình ly hôn vẫn có thể có một tuổi thơ trọn vẹn, khỏe mạnh và thậm chí sáng tạo khi cha mẹ hợp tác một cách hợp lý và chín chắn. Trong khi đó, sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong cũng chứng kiến một bước ngoặt mới sau 5 năm im lặng. Vào mùa Tết Nguyên đán năm 2026, anh tham gia dàn diễn viên của bộ phim Pegasus 3 của Han Han, đóng cùng Sen Teng trong vai người quản lý đội đua. Doanh thu phòng vé đặt trước của bộ phim đã vượt quá 100 triệu nhân dân tệ, vững chắc giữ vị trí đầu bảng xếp hạng doanh thu phòng vé mùa Tết Nguyên đán.
Đây là lần trở lại đầu tiên của anh trong một bộ phim bom tấn thương mại ăn khách kể từ năm 2018. Mặc dù không phải vai chính, sự tham gia của anh trong một loạt phim nổi tiếng như vậy cho thấy thị trường vẫn chưa quên tài năng diễn xuất của anh. Hơn nữa, anh còn có một số bộ phim truyền hình đang chờ phát hành, bao gồm Vải Trường An và Cẩm Nang Thợ Săn 2, thuộc nhiều thể loại từ lịch sử đến trinh thám, rõ ràng đang tìm kiếm những đột phá và cơ hội mới. Bộ phim Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn của Triệu Lệ Dĩnh đạt rating cao nhưng cũng vấp phải một số tranh cãi. Một số khán giả cảm thấy việc lạm dụng bộ lọc trong phim làm giảm đi tính chân thực của bối cảnh thời kỳ đó, và diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh bị chỉ trích là dập khuôn. Bộ phim chỉ nhận được 6.2 điểm trên Douban. Hơn nữa, việc tiếp thị tác phẩm sau khi mất của nữ diễn viên quá cố Trung Nguyên Nguyên đã gây tranh cãi, đặt ra câu hỏi về việc lợi dụng người đã khuất và vượt qua ranh giới đạo đức. Tuy nhiên, những tranh cãi này không làm lu mờ tầm ảnh hưởng của bộ phim. Nội dung liên quan trên Douyin, TikTok đã chứng kiến lượng lượt xem tăng 320% so với cùng kỳ năm ngoái, với 3,86 tỷ lượt thảo luận. Vai diễn Lý Khâu Bình của Triệu Lệ Dĩnh đứng đầu bảng xếp hạng độ nổi tiếng nhân vật với 17.332 điểm. Trong phim, cô chăm chú nghiên cứu bản vẽ, góp phần xây dựng nên một thành phố. Ngoài đời, cậu con trai 6 tuổi của cô đang phác họa vương quốc riêng của mình. Sự trùng hợp ngẫu nhiên này đã trở thành một trong những cảnh phim ấm áp nhất đầu năm 2026. Giờ đây, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong giống như hai dòng sông từng hợp lưu rồi tách ra, mỗi dòng chảy theo cách riêng của mình. Một người, dưới ánh đèn sân khấu, củng cố danh tiếng là một diễn viên tài năng với mỗi dự án mới. Người kia, dưới bóng cây gần cổng trường, hóa thân vào vai trò người cha thông qua sự đồng hành hàng ngày. Lịch chung trên điện thoại của họ luôn được cập nhật, ghi lại tất cả các sự kiện quan trọng của con cái, chẳng hạn như cuộc họp phụ huynh giáo viên tiếp theo và lịch tiêm chủng. Mối quan hệ của họ đã phát triển từ tình nhân thành những người bạn đời cùng nhau nuôi dạy con cái. Kết thúc của cuộc hôn nhân từng rất nổi tiếng này có thể không phải là một câu chuyện cổ tích, nhưng bằng lý trí và sự ấm áp, họ đã viết nên một chương tươi sáng trong quá trình trưởng thành của con mình. Những bức vẽ của đứa trẻ không hề nói dối, những đường nét ngay ngắn chính là bằng chứng tốt nhất.